Hello, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Biva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc áo crop top Tây Nguyên như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len canxi nặng 125 gram một cuộn, và cái móc ở đây mình dùng có độ dày đó là 3.5 mm. Thì bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc mặt thứ nhất. Thì để móc mặt thứ nhất trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên. Sau đó thì các bạn sẽ gài lên cho mình tổng cộng là 93 mũi móc xích. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong 93 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ gài lên 4 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 4 chân móc xích 1, 2, 3 và 4, đâm vào chân móc thứ 5 này, móc lên một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình 3 chân mũi 1, 2 và 3, đâm vào chân mũi kế tiếp, móc liên tục cho mình 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa hai mũi móc kép với nhau đó là 3 mũi móc xích. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi, sau đó thì đâm vào chân mũi kế tiếp, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa hai mũi móc kép với nhau đó là 3 mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà còn lại 4 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Và sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ nhất và còn lại 4 chân mũi cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi kế cuối và đâm vào chân mũi cuối cùng này, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa hai mũi móc kép với nhau đó là một mũi móc xích. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ chuyển qua móc dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ gài lên 4 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ đầu tiên, phần lỗ mà các bạn đã móc lên một mũi móc xích giữa hai mũi móc kép á, và các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ thứ hai, phần lỗ mà các bạn đã móc lên 3 mũi móc xích, và các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và khoảng cách giữa hai mũi móc kép với nhau đó là 3 mũi móc xích. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một phần lỗ và móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và khoảng cách giữa hai mũi móc kép với nhau đó là 3 mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc và còn lại một phần lỗ cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn một phần lỗ cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ cuối cùng này, móc lên một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi móc xích thứ ba, tính từ dưới tính lên trong tổng số 4 mũi móc xích đầu tiên mà các bạn đã bỏ qua. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép nữa. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 26 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 26 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua tạo phần cổ áo. Thì để tạo được phần cổ áo trước hết đó là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay phải của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai và cuối cùng là phần thứ ba. Thì phần thứ nhất và phần thứ ba có tổng số lỗ là giống nhau, là gồm có 8 lỗ cho mỗi phần, và phần thứ hai là phần còn lại. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần thứ nhất trước nha.
Và cách móc dòng thứ 27 của phần thứ nhất này sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết phần lỗ thứ 6 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Và sau khi mà các bạn đã móc đến hết phần lỗ thứ 6 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình một phần lỗ bằng cách là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ thứ 7 này, móc lên một mũi móc kép, sau đó là móc lên 3 mũi móc xích. Tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ thứ 7 này, kéo lên qua lần thứ nhất, sau đến phần lỗ thứ 8 thì các bạn sẽ kéo lên qua lần thứ hai. Sau khi đã có 3 đầu len trên cùng một kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo lên qua 3 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong một phần lỗ và móc xong dòng thứ 27 rồi, và tổng số phần lỗ hiện giờ các bạn đang có là 7 phần lỗ. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 28, và ở phần rì nằm ở phía bên tay trái của dòng thứ 28 này các bạn lại tiếp tục giảm đi cho mình một phần lỗ. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là móc lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại, đâm vào phần lỗ đầu tiên này, móc lên một mũi dời, tiếp tục gầy lên 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào phần lỗ thứ hai này, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và khoảng cách giữa 2 mũi móc kép với nhau đó là 3 mũi móc xích. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 28 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 28 rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đây các bạn sẽ kéo lên 1 động và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 28 rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đây các bạn sẽ kéo lên 1 động và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thứ 3, và để móc phần thứ 3 trước hết đó là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ đầu tiên của phần thứ 3 nằm ở phía bên tay phải. Sau đó thì các bạn sẽ lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua phần lỗ đầu tiên này cho mình, và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên phần thứ 3, và cách móc phần thứ 3 sẽ tương tự giống như là phần thứ nhất mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác một chỗ là bên phía giảm mũi thì các bạn sẽ giảm mũi ở bên phía ngược lại so với lại phần thứ nhất. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ 3 nha. Và sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ 3 rồi thì các bạn đã móc xong mặt thứ nhất. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc mặt thứ hai, và cách móc mặt thứ hai này sẽ tương tự giống như là mặt thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã có được hai mặt như thế này rồi thì bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua tạo hai phần vai. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo phần vai thứ nhất bằng cách là các bạn sẽ nối phần thứ 3 của mặt thứ nhất với lại phần thứ nhất của mặt thứ hai, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ úp hai mặt phải hướng vào bên trong, còn hai mặt trái thì sẽ hướng ra bên ngoài. Sau đó các bạn sẽ dùng kim móc đâm vào chân mũi đầu tiên của mặt thứ hai, tiếp tục kéo chân mũi đầu tiên của mặt thứ nhất qua chân mũi đầu tiên của mặt thứ hai, móc lên một mũi móc xích. Sau đó tiếp tục đâm vào chân mũi đầu tiên của hai mặt và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ đầu tiên của hai mặt, móc liên tục hai mũi móc đơn cùng một phần lỗ. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước. Đó là đối với phần lỗ thì các bạn sẽ đâm vào và móc liên tục hai mũi móc đơn cùng một phần lỗ. Còn đối với chân mũi thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc và còn lại một phần lỗ cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn móc và còn lại một phần lỗ cuối cùng rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ cuối cùng của hai mặt và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi cuối cùng và móc lên một mũi móc đơn cuối cùng. Và như vậy là các bạn đã móc xong phần vai thứ nhất rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần vai thứ hai, và cách móc sẽ tương tự giống như là phần vai thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần vai thứ hai nha.
Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua nối hai phần rì nằm ở hai bên. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn nối phần rì nằm ở phía bên tay trái trước nha. Thì các bạn sẽ nối từ dòng thứ 15 cho đến hết dòng thứ nhất. Trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ 15 thuộc hai mặt. Sau đó thì các bạn sẽ dùng len và lấy mũi đầu tiên cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua hai chân mũi đầu tiên này cho mình. Sau đó thì móc lên một mũi móc xích. Tiếp tục đâm vào chân mũi đầu tiên của hai mặt và móc lên một mũi móc đơn. Và để nhận biết được là các bạn sẽ đâm vào chân mũi nào thì các bạn sẽ dựa vào cốc đầu mũi mà các bạn đã móc lên ở phần thân áo. Thì một chân mũi các bạn sẽ đâm vào phần đầu của mũi móc kép, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm vào phần giữa của mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi của mỗi mặt và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Như vậy là các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay trái rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần rì nằm ở phía bên tay phải, và cách nối sẽ tương tự giống như là phần rì nằm ở phía bên tay trái mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay phải nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần rì còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ lật lại mặt phải của phần móc. Sau đó thì các bạn sẽ chuyển qua móc hai phần tay áo. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần tay áo nằm ở phía bên tay trái trước nha. Thì bước đầu đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi nằm ở giữa điểm giao nhau của hai mặt thuộc dòng thứ 15 là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ dùng len và lấy mũi đầu tiên cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên này qua chân mũi của điểm giao nhau, và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần tay áo. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua hai chân mũi 1 và 2, đâm vào chân mũi kế tiếp, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa hai mũi móc kép với nhau đó là 3 mũi móc xích. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ bỏ qua hai chân mũi, đâm vào chân mũi kế tiếp, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa hai mũi móc kép với nhau đó là 3 mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà còn lại 3 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ nhất và còn lại 3 chân mũi cuối cùng thì các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi cuối cùng này, đâm vào chân mũi đầu tiên, móc lên một mũi móc kép. Sau đó thì các bạn sẽ tiếp tục móc lên một mũi móc xích, đâm vào chân mũi móc xích thứ ba là nằm ở đây, kéo len qua và móc lên một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay vào mặt trong của phần móc. Tiếp tục đâm vào phần lỗ đầu tiên, móc lên một mũi dời. Sau đó thì các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích. Tiếp tục đâm vào phần lỗ thứ hai, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và khoảng cách giữa hai mũi móc kép với nhau đó là 3 mũi móc xích. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một phần lỗ, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và khoảng cách giữa hai mũi móc kép với nhau đó là 3 mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết phần lỗ cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc đến hết phần lỗ cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ đầu tiên, móc lên một mũi móc kép, sau đó thì gầy lên một mũi móc xích, tiếp tục đâm vào chân mũi móc xích thứ ba là nằm ở đây, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc kép,
Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba. Và để móc dòng thứ ba trước hết đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ra mặt ngoài của phần móc, đâm vào phần lỗ đầu tiên, móc lên một mũi dời. Tiếp theo đó là gầy lên 3 mũi móc xích. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi, với các dòng còn lại các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự xen kẽ của dòng thứ hai và dòng thứ ba. Thì đối với dòng chẵn các bạn sẽ xoay vào mặt trong để móc, còn đối với dòng lẻ thì các bạn sẽ xoay ra mặt ngoài để móc. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 30. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 30 nha. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 30 rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 31. Và bắt đầu từ dòng thứ 31 này các bạn sẽ tạo phần tay loe. Thì để tạo được phần tay loe ở dòng thứ 31 này các bạn sẽ tăng mũi cho mình. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích. Sau đó các bạn sẽ đâm vào phần lỗ đầu tiên này, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và khoảng cách giữa 2 mũi móc kép với nhau đó là 3 mũi móc xích. Như vậy là các bạn đã có được một mũi chữ V như thế này rồi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ thứ hai, móc liên tục 2 mũi chữ V cùng một phần lỗ. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một phần lỗ và móc liên tục 2 mũi chữ V cùng một phần lỗ. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà quay lại phần lỗ đầu tiên là nằm ở đây thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 31 và còn lại một phần lỗ cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ cuối cùng này và móc lên một mũi móc kép. Tiếp theo đó thì các bạn lại móc lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ ba là nằm ở đây, kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép nữa. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 31 rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 32. Và bắt đầu từ dòng thứ 32 này trở đi thì các bạn không cần tăng mũi, mà các bạn sẽ giữ nguyên số mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm vào mỗi một phần lỗ và móc lên mỗi một mũi chữ V. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 37. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Ok, như vậy là các bạn đã móc xong phần tay áo nằm ở phía bên tay trái rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần tay áo nằm ở phía bên tay phải. Và cách móc sẽ tương tự giống như là phần tay áo nằm ở phía bên tay trái mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo nằm ở phía bên tay phải nha. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ luồn cái sợi dây ri băng này vào phần lỗ của dòng thứ 30 thuộc phần tay áo để tạo phần nơ, và cụ thể cách làm sẽ là như sau.
Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ khâu một phần nơ vào phần giữa của cổ áo. Thì như vậy các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo crop top Tây Nguyên như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.